Đây là chiếc xe của Tổng thống Mỹ. Nhiều người đều nghĩ rằng nó chỉ là một chiếc ô tô siêu sang được hãng Cadillac kéo dài ra cho rộng rãi, rồi đắp thêm vài tấm kính chống đạn. Nhưng như vậy vẫn là chưa đủ. Đừng để vẻ bề ngoài lịch lãm của nó đánh lừa thị giác của bạn. Thực chất, chiếc xe đang chạy chậm chậm trên phố kia là một cỗ xe tăng chiến đấu đúng nghĩa. Nó là một pháo đài di động, một lô cốt bọc thép được ngụy trang khéo léo dưới hình hài của một chiếc ô tô sang trọng. Cái tên quái thú không phải tự nhiên mà có. Lực lượng mật vụ Mỹ, những người ngày đêm bảo vệ Tổng thống đã âu yếm gọi cỗ máy này bằng tên đó vì sự đồ sộ nặng nề và những tính năng điên rồ mà nó sở hữu. Nhìn cỗ xe lướt đi, ít ai biết rằng để đổi lấy sự an toàn tuyệt đối, những kỹ sư hàng đầu của nước Mỹ đã phải phá vỡ mọi quy tắc thiết kế ô tô thông thường. Vậy, họ đã làm như thế nào? Để hiểu được vì sao chiếc xe này được gọi là quái thú, chúng ta cần phải nói về cân nặng của nó trước tiên. Một chiếc ô tô gia đình loại 4 chỗ bình thường nặng tầm 1,5 tấn. Một chiếc xe bán tải lớn thì nặng chừng 2 đến 3 tấn. Thế nhưng chiếc xe của Tổng thống Mỹ lại nặng đến gần 10 tấn. 10 tấn cho một chiếc ô tô, trọng lượng này tương đương với cả một bầy voi trưởng thành gộp lại. Vì thân hình quá sức nặng nề này, hãng xe General Motors không thể dùng khung gầm của xe ô tô con để lắp ráp. Thay vào đó, họ phải lấy bộ khung gầm bằng thép siêu cường của một chiếc xe tải chở hàng nặng, rồi mới khoác lên đó cái vỏ bọc mang dáng dấp của xe Cadillac. Vậy điều gì làm cho cỗ xe này nặng đến như vậy? Câu trả lời nằm ở lớp vỏ bảo vệ quanh xe. Họ bọc kín toàn bộ chiếc xe bằng một lớp giáp dày đến 20 cm. Lớp giáp này không chỉ có thép, nó là một sự pha trộn cực kỳ phức tạp giữa thép tôi luyện ở nhiệt độ cao, nhôm siêu nhẹ, kim loại titan siêu cứng và đặc biệt là một lớp gốm chống tăng. Giáp gốm là loại vật liệu chuyên dùng cho xe bọc thép quân đội, có khả năng hấp thụ và phá vỡ động năng của đầu đạn. Nhờ lớp áo giáp này, dù ai đó có dùng súng trường tấn công, súng bắn tỉa hạng nặng hay thậm chí là súng chống tăng bắn thẳng vào xe, viên đạn cũng chỉ như gãi ngứa và trượt văng ra ngoài. Sự nặng nề còn thể hiện rõ nhất ở những cánh cửa. Hãy nhìn vào cửa sổ và cánh cửa nơi Tổng thống bước ra. Cánh cửa này được đúc bằng vật liệu chống đạn, nặng tương đương với cửa một chiếc máy bay chở khách Boeing 757. Khi Tổng thống ở bên trong, ông ấy gần như không thể tự mình đẩy cánh cửa này nếu không có sự trợ giúp. Luôn phải có một đặc vụ cao to vạm vỡ đứng bên ngoài để vận nội công kéo cánh cửa mở ra đón lãnh đạo của mình. Phần kính xe cũng là một kiệt tác của ngành vật liệu. Nó dày tới 13 cm, được tạo thành từ nhiều lớp kính cường lực và nhựa dẻo trong suốt ép chặt vào nhau. Nó chịu được sức công phá của những vụ nổ mìn ngay sát sườn xe. Khi Tổng thống bước vào và hạ cánh cửa nặng nề xuống, một tiếng phịch cực kỳ trầm và chắc nịch vang lên. Và đây cũng là một phần cách ly tuyệt đối. Sự cách ly này được tính toán để đối phó với những tình huống tồi tệ nhất như tấn công bằng khí hóa học hay vũ khí sinh học. Kẻ xấu có thể xịt đủ mọi loại khí độc ra đường phố, nhưng bên trong xe luôn duy trì một môi trường áp suất dương, đẩy mọi luồng không khí lạ ra ngoài. Tổng thống sẽ được hít thở bằng hệ thống dưỡng khí dự trữ và bình oxy sạch giấu kín trong cốp xe. Ngồi trong đó, ngài Tổng thống an toàn tuyệt đối, giống như đang ở trong một chiếc tàu ngầm chạy trên cạn. Người Mỹ không bao giờ có tư tưởng chỉ giơ lưng chịu đòn. Đã gọi là quái thú thì nó cũng phải biết đáp trả. Mặc dù nhiệm vụ chính của chiếc xe là tẩu thoát và bảo vệ, nhưng các kỹ sư vẫn âm thầm giấu hàng loạt vũ khí phòng vệ chủ động vào bên trong. Nếu các bạn từng xem những bộ phim về điệp viên 007 với những chiếc xe đầy dãy nút bấm vũ khí, thì chiếc quái vật ngoài đời thực cũng hấp dẫn không kém cạnh một chút nào. Chẳng hạn nếu đoàn xe rơi vào một ổ phục kích và bị bao vây tứ phía, tài xế mật vụ chỉ cần ấn một nút trên bảng điều khiển, ngay lập tức từ dưới gầm và cản sau của xe sẽ bắn ra hàng loạt lựu đạn khói. Khói xả ra mù mịt, dày đặc, che khuất hoàn toàn tầm nhìn của kẻ thù. Trong làn khói ấy, chiếc xe lầm lũi biến mất khỏi hiện trường. Cùng lúc đó, hệ thống cũng có thể phun ra hơi cay để giải tán đám đông có ý định áp sát và bám lấy xe. Thú vị hơn nữa là hệ thống tay nắm cửa. Giả sử có một kẻ dám liều lĩnh vượt qua hàng rào an ninh, lao đến và định giật tay nắm cửa để lôi người bên trong ra ngoài, hắn sẽ lập tức lãnh đủ hậu quả. Tài xế có thể kích hoạt một hệ thống điện và khiến cho đối phương bị giật, truyền dòng điện 120V chạy thẳng vào các tay nắm bên cửa ngoài. Kẻ nào chạm tay vào sẽ bị điện giật văng ra hàng mét, đủ để làm tê liệt cơ thể trong một thời gian ngắn. Phía đuôi xe cũng ẩn chứa một số đồ chơi lợi hại khác. Nếu trên đường tẩu thoát mà có những chiếc xe lạ cố tình bám đuổi, rượt đuổi sát sao, chiếc xe này sẽ dùng đến tuyệt chiêu gọi là bơm dầu. Một hệ thống đặc biệt sẽ xả thẳng một lượng lớn dầu nhờn trơn trượt xuống mặt đường phía sau. Nhưng chiếc xe bám đuôi chạy với tốc độ cao đè lên vệt dầu này sẽ lập tức mất độ bám, lốp xe trượt dài và sẽ lập tức bị loại khỏi vòng chiến đấu. Ngay cả phần gầm xe, nơi tưởng chừng dễ bị tổn thương nhất, cũng được bảo vệ bằng một tấm thép cường lực khổng lồ.
Kẻ xấu có chôn mình chống tăng dưới lòng đường cũng không thể xé toạc được lớp bảo vệ này. Đặc biệt nhất là bộ lốp xe. Đây là loại lốp khổng lồ, gia cố bằng những sợi Kevlar, loại sợi dùng để may áo chống đạn. Nếu đạn bắn nát bươm phần cao su bên ngoài, chiếc xe vẫn không bị xẹp lép hay là nằm bẹp dí giữa đường. Vành lốp bên trong là một lõi thép đặc biệt, cho phép chiếc xe vẫn tiếp tục chạy rầm rầm để thoát khỏi vùng nguy hiểm. Chiếc xe này minh chứng cho một điều, dù trong hoàn cảnh nào, nó cũng không bao giờ chịu dừng bước. Bên trong chiếc xe quái thú, bạn sẽ thấy nó không có nhiều chi tiết mạ vàng hay đính kim cương lấp lánh như xe của các tỷ phú Dubai. Sự xa xỉ của chiếc xe này nằm ở những công nghệ sinh tồn và liên lạc tối tân nhất mà nhân loại có thể chế tạo được. Khoang xe rộng rãi có thể chở được tối đa 7 người, ghế ngồi của Tổng thống được bọc da cao cấp, nhưng những gì bao quanh ghế đó mới là điều đáng kinh ngạc. Chiếc xe được thiết kế như một phòng bầu dục di động, Tổng thống luôn phải nắm quyền chỉ huy đất nước dù ông đang ngồi ở trong phòng làm việc hay di chuyển trên đường cao tốc. Vì thế, chiếc xe được trang bị một hệ thống liên lạc vệ tinh quân sự cực kỳ chặt chẽ. Hệ thống này có mã hóa bảo mật nhiều lớp, không một hacker hay quốc gia nào có thể nghe lén được. Từ băng ghế sau, Tổng thống có thể nhấc chiếc điện thoại đặc biệt lên để gọi trực tiếp cho Phó Tổng thống, kết nối đường dây nóng với lầu ngăm góc hoặc ra lệnh cho quân đội triển khai các chiến dịch ở cách đó nửa vòng trái đất. Anten kết nối trên nóc xe luôn đảm bảo tín hiệu thông suốt dù xe có đi vào vùng núi hẻo lánh hay đi qua những khu vực bị nhiễm sóng nghiêm trọng. Tuy nhiên, tính năng khiến nhiều người nổi da gà nhất khi nghe nói về chiếc xe quái vật lại nằm ở một chiếc tủ lạnh nhỏ được giấu kín trong xe. Trong đó chứa gì? Không phải là rượu hay hoa quả, trong đó là những túi máu tươi. Những túi máu này luôn được chuẩn bị sẵn, dự trữ ở nhiệt độ chuẩn và đặc biệt chúng trùng khớp tuyệt đối với nhóm máu của đương kim Tổng thống Mỹ. Mặc dù được trang bị tận răng với những công nghệ đỉnh cao như vậy, chiếc xe quái thú không phải là một cỗ máy hoàn hảo, tuyệt đối. Nó có những nhược điểm mà nếu đem ra so sánh với những chiếc xe bình thường, nhiều người sẽ phải bật cười. Đó là những giới hạn vật lý không thể chối cãi của một cỗ máy nặng cả chục tấn. Vấn đề đầu tiên đó là động cơ. Để kéo một khối sắt thép 10 tấn lăn bánh trên đường, người ta không dùng những động cơ nhẹ nhàng êm ái được. Các chuyên gia tin rằng xe được lắp một cỗ máy chạy dầu diesel tăng áp cực lớn, loại thường được dùng cho xe tải hạng nặng. Việc dùng dầu diesel thay vì xăng cũng là một tính toán an toàn. Dầu khó bắt lửa và bay hơi chậm hơn xăng rất nhiều. Nếu có viên đạn nào găm trúng bình nhiên liệu, dù bình cũng đã được bọc thép và bọc bọt chống cháy, nguy cơ nổ tung vẫn thấp hơn nhiều so với việc dùng xăng. Cứ đi quãng đường 100 cây số, nó uống cạn khoảng 34 lít dầu. Với mức tiêu thụ khủng khiếp này, nó hoàn toàn không thân thiện với môi trường một chút nào. Thế nhưng, chính vì quá to và nặng, chiếc quái thú này lại chạy rất chậm. Tốc độ tối đa mà chiếc xe này có thể gồng mình đạt được chỉ loanh quanh 90 đến 100 km/h. Nó đi khá ì ạch và xoay trở vô cùng khó khăn ở những khúc cua hẹp. Chính vì chiếc xe chạy chậm và cồng kềnh, mật vụ Mỹ có một quy tắc vàng, đó là không bao giờ để Tổng thống ngồi trên quái thú di chuyển liên tục quá 30 phút. Hành trình đi xe ô tô quá dài sẽ làm tăng rủi ro bị tấn công. Nếu quãng đường từ điểm xuất phát đến đích xa hơn mức đó, họ sẽ lập tức đưa Tổng thống lên máy bay trực thăng Marine One để bay nhanh và an toàn. Lịch sử cũng ghi nhận những tình huống dở khóc dở cười với cỗ xe nặng nề này, vì gầm xe khá thấp so với khoảng cách trục bánh xe dài, cộng thêm trọng lượng khủng. Chiếc xe này rất sợ những đoạn dốc gắt hay là vỉa hè cao. Đã từng có lần trong một chuyến công du nước ngoài, chiếc xe đi trước của đoàn gầm thấp đã bị kẹt cứng bụng xe ngay trên một con dốc nhỏ ở cổng đại sứ quán. Một cỗ xe đặc biệt chắc chắn cần những con người đặc biệt để điều khiển nó. Những người cầm vô lăng chiếc quái thú đều là những đặc vụ xuất sắc được tuyển chọn gắt gao từ cơ quan mật vụ Mỹ. Mỗi khi Tổng thống có chuyến công du nước ngoài, dù là đến Việt Nam, Anh hay bất kỳ quốc gia nào khác, chiếc xe quái thú luôn là người bạn đồng hành không thể thiếu. Nhưng làm sao để đưa một cỗ xe nặng 10 tấn di chuyển nửa vòng trái đất? Họ luôn tự mang xe của mình đi. Vài ngày trước khi Tổng thống lên chuyên cơ để xuất phát, không quân Mỹ sẽ điều những máy bay vận tải quân sự khổng lồ và luôn có nhiều hơn một chiếc quái thú. Khi bạn xem tin tức, bạn sẽ thấy đoàn xe chạy trên phố thường có hai chiếc giống hệt nhau cùng mang biển số giống nhau. Cả hai chạy song song hoặc nối đuôi nhau. Đội hình này là một phép nghi binh hoàn hảo. Không một ai đứng bên ngoài biết được chính xác Tổng thống đang ngồi ở chiếc xe nào. Có thể nói, chiếc quái thú không chỉ đơn thuần là một phương tiện giao thông, nó là một tác phẩm nghệ thuật của ngành kỹ khí, là biểu tượng của sức mạnh nước Mỹ, là minh chứng rõ ràng nhất cho việc con người có thể tiến xa đến mức nào để bảo vệ người lãnh đạo cao nhất của mình. Mỗi lần bánh xe của nó lăn qua các con phố, nó mang theo cả một câu chuyện dài về công nghệ, về sự hy sinh thầm lặng của những người bảo vệ và một quyền lực không thể bị xô ngã. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.